Bài ớt nhá, lắp lo súp và la búp này. Vào lổ máy đi. Con này lổ một chạm không còn phải cắm chìa nữa. Rất tiện. Tắt máy đi. Đây lầu từ xa đây. Đóng cửa đi, vào đi. Đấy, ấn giữ vào lổ này. Tắt máy này. Tích hợp vào cốp này. Đóng xuống đi. Đấy. Bấm giữ là cốp bật lên này. Đấy. Mở từ xa. Đấy. Lo súp đây. Vừa nâng cấp lo súp xong. Đấy. Mặt dưỡng đây nhá. Đấy. Mặt dưỡng chuẩn màu luôn. Đấy. Trước kia là ổ khóa cắm ở đây, giờ thay vào thành mặt dưỡng đẹp. Hai chìa Smart Key của Toyota đây, rất là tiện luôn. Smart Key Toyota Vios cắm rắc zin nhá, có mặt dưỡng luôn, kết nối điện thoại. Tắt máy đi. Đấy, rồi để lổ trên điện thoại đi. Bấm khóa vào đã thì mới nổ được. Bấm khóa vào đi. Đấy, nổ trên app điện thoại nhá. Tắt máy trên app đi. Rồi. Cầm điện thoại đi. Đây, nổ trên chìa rồi. Ok.